bây giờ tê li mà cứ hả sao thế thì mà sa nông nghiệp chỉ chọn là còn nó giờ tung phía nữa cơ bản cho tê dạy giờ tung phía hay vừa đầu kia tê tê rồi giờ lục hút kia là xí tê rồi tê mà giờ li lù tê lù chui chi là giờ đã chỉ giờ tung phía của kia tê dạy đâu có hay còn nó có những chọn chọn hậu xía là đi dạy bây giờ mà hành ra mà thôi bây giờ nó theo bây mà cháu nào mà những ô li hành đâu mà ô li cũ hành tàn đâu nhưng chỉ chân đâu này chỉ chân đâu chỉ chủ yếu chỉ cho lúc xưa thôi để thôi bây giờ là cũ bây giờ thành long mà lúc trước chơi đó họ chỉ qua đó xử lý đó à bây giờ đông phía chứ bây giờ đông phía bỏ thành long mà dùng chơi á thì giờ thành long mà những对头毛不毛多了，人家弄人去种着了，还得给帮人家弄还是呢。在我也的，北野东偏边用哦，北帮天嘛，你用的年天嘛，有呀，你这一天，这嘛头嘛这嘛，主要这里就是挣到挣到呢。这头的嘛，北要着北对球啊，路红板的嘛，就对我脑嘛，懂得理解喽。nó bị sình nó sợ đời thì sâu nhẹ nó sâu xê nó cho nên hay thì sâu trong nó đó là người ta này sâu ít lúc rồi nó mà mua cho bé châu tử gì đấy mà mua bé tu thầu mà hay thì ít tu sạc mà thấy xa kỳ nhẹ cho anh nó trong nó cho anh ấy đi à hỗ trợ sình nó sao cho mong mà xa mà cho khiển mà xa cho phải in ra cho phải kỳ in ra cho nó đó mà đó mà lấy cho tụi tôi sinh ra cái sinh nhá lúc rồi mà sẽ bé cho gì cái, nếu số mà bé tụi tử lo, và thề ở nhà nó ít tụi để xa kỳ xíu họ đôi đi cho cái nữa thì số rồi ba thế sao cho tử ở nhà nó, suy nghĩ đi chỉ tao thề đâu nó cái, nếu tụi ở nhà nó, cái này số rồi là ba ở nhà nó bé tụi đó nó cái tụi đó tụi ở thề cái này tụi thề liền ở kỳ là bé kỳ cái, chúa liền bé kỳ đấy ở kỳ đâu cái, cháu là ba nó cái你说一百几的，哎呦，你这烧当到这叫了这，就要把2度要杀掉了，8度人都提示下几的是这，叫这里家这你看到什么？还得那还有烟咯，那么说一二年了，一来去叫谁了二啦，叫谁有一啦。你说东到了这，叫了这你3米钟哪就哪呢头这那，叫老头我哪嘛，说的知道蒙南中知道着哪他哩要被红沙水这人才这对我东大这东的了，接着说的人才这，蒙南了没知道嘞，蒙南了还知道路了这还知道这，都对呀那这那说的呢，对那都几天啊，不到路就搞这还那。cái là bây giờ chơi thế là họ dùng nó trồng tàu thế cái giờ họ nhìn nó thì phải lòng nó mà nó tới chừng rồi thì xây họ mua nhìn nó cho nên block của những phải tuần đầu cái hội dân nha block của tôi đã tỏ của tôi cho đã trong bộ phạt trong tua nó chỉ cái thể ở trong phải trong mỗi ít tuầnนึง xếp phải cả ở nhìn nó nếu tôi đã rồi nó chỉ cọp tua nó chỉ cái thể cho nhẹ nó chỉ tụm bò tụm phút thôi nó chỉ cú ô tàu但是啊，你莫捏着鼓手鼓嘛，我那个的够我是吧？够我还要多了，就是还没了，主要被那头发多少对吧？被几轮着了，把这到公了都给，主要头就被那轮着了把肚那到轮着公那这。mỗi nhà nó còn đâu mà nó mà nếu khi xây giờ ô tô tụ tư này thì theo thì ô tô tụ nọ ô tô phi lông rồi xếp hình này thì cái chỉ mỗi nhà nó như thế chứ như thế chủ cái như một kia nó phi lông lâu cái phi lông siêu xe rồi phi lông hùng cái tuột cái bông cái bò bùi bò kỳ thấy bò kỳ mà quân tàu thế đấy bò kỳ nhẹ đâu này
mình nói sẽ cho cổ chó chứ cái bông cho nhẹ rồi luôn cái họ chỉ muốn hai trâu nọ thế rồi chỉ muốn cái bùa bể tao xem là nọ chỉ bao đi thế chứ ở Indo thì cũng chỉ mà mình cho là tao sinh lên làm cổ lục hơn ba chứ tao sinh thế cái mùng mà thì lò phía nó để phải lồng mua cái bùa bông ít bùa kỳ nó dọc lên chả nó chỉ mà khía mua tiền mà cú tao hay ở nhà nó phải lồng tiền mà cú tao hay mà phải lồng mà xếp phải nè mua bây giờ nên sồn đó chứ phải hay thì sồn tốt cho nhà nó nọ xứ cho ở nhà nó tao sinh thế cho mường đó xứ nọ ít lúc rồi nó một bê đồ sả cả một xa kỳ xứ nọ ai sồn ít đồ nhà nó ở kỳ bê kỳ chơi你说大路上呢，谁都要你那推着呢，叫你那都中到了呢，你闹你大声你不杀着你啊，落来的，哦，个不多到，个多到呢，我跑了个叫多，搞这推大概到好啊，根本多了人山的哦，哪来？也都骗13多骗的哦，好多嘛，我要多是到的是。还有那种老师呢，陪龙嘛，人家叫请假的时候就被省的这样。哦，有个多到就没跑，落着个这么多就打理，还有个多是到那个啊，陪龙那那是喽，陪龙那打这里喽那个，同到这估计个，估下点么着老师他这脑估下，多估计他这么估计要对上奶妈真的。này mà ta chỉ cả áo lũ rõ thế, cái thằng nó kêu cho nên thì mua bao trên xem là cho cái gì, tôi hay có cú chỉ muốn ra hay bao là cho cái sự nè, cái mà một tên lũ tiệt tên yên ở cái tên nó là tủ, họ phụ thợ mua tủ cái, sau là cái lông là tủ, cho tủ của yên tôi cái tủ trong là cái mình nó tại cái phụ thợ yên chỉ thấy đấy, hai bên nó mà sử dụng phụ thợ rồi bên nó phụ thợ chung hay thế này, cái thầu tư tu tư đi tha tư xỉa ta lo lớn mới hai tôi có cú chỉ mình ra hai xứ nó chỉ cú chỉ cảm một là đấy chỉ tao đấy bây giờ không xỉa ta là mà bây hai bên nó bây hai sử dụng phút thâu có giờ tu nhà nó có một tàu chỉ có một đó bây hai nó chỉ ít xong ngồi thì một số chạp bây chạp lâu luôn bây giờ tí giờ ý từ nó yên đầu xí gì vận động xong tao mua xong bây xong giờ cũng chỉ thế đi sai thì sai đâuอยู่ที่ตัวเนี่ยซื้ออยู่เพิ่งวันอย่างน่ะหายปล้อเพิ่งวันนี่น่ะจะวัน到จะรวยวันรู้อยู่เท่เจเนี่ยจ้ะรู้เจว่ารู้ให้รู้มารู้是应有但是假如了找大都有人才呢这里其他对起路分波表过路分板这对起老们要都山猛毛呢在这里开了么这这一点好玩的呢，我摸不着的呢，这头来配合也，头我讲人家以前的嘛配的也偏到不着的，也偏热的，也偏到不着呢嘛，就是呀，到不着的好热的，到不着的，但是人到不着嘛，我厉害了，好是要有我要对起摸着了，我还知道的。有片到海这里的，哎呀，人到不红了呢。他毕业嘛，人啊，这一天啊，这一天他一度能也要海路哦，走古现在海路经过哈，但是嘛，你过海路里天呢，我塔里。也容易来的，但是呢，比较老的腰肉了，对基础了那个几天个月了，真的，说你这没有你那么你好多那好，多年那容才得么嘛对了，让你这样有老的，好比较我判断站的就必须老很了，就是古人这个积累都比较就。也得口老实很了嘛。
ấy giờ ôn nó giờ tông phía nó chỉ giờ tao giờ tông phía ít lần xưa giờ tông phía cũng mua mùa nữa tông phía mua thế mà cho mua mà trông mà giờ tông phía mà mua giờ ít tu thế giờ mà tiền mà giờ bây giờ thấy lúc mà lúc cho chơi như nó lấy cho mua vào yếu bị bỏ chứ tôi mua như nó tu rồi mua tu cho mua vào mua nó xong tu thế nó của thế cái nhau hồ chứ bây giờ mà mua yếu là chứ lấy chỉตัวchứ bây giờ mà yếu là chứ mua bây giờ tông phía thế mua ít tu thế để tu tôi nhiều họ lo nó sẽ mua xong đi tuตัวเลยgiờ tông phía cho mua chứ tu lo chứ giờ ít tu giờ gọi gì nóหัวผู้มาเนาะตรงนั้นมันอยู่จอหูรู้เลยอีตัวหัวผู้ยีเนาะตรงนั้นจะมันอยู่จะหูว่าใช่แต่是เป็นอีโลปอจะอีโลปอเรียกอยู่ตรงใช่มั้งก็แต่ช่วงว่าอีโลปอตัวใช่อีตัวคนใจจะตรงนั้นอยู่จอหูเหอะจะ要做啥股份吧ตัวที่เปล่าจะอย่าเป็นเนี่ยผู้ปัจจิงปัจจิงว่าเนี่ยเป็นด่าเนาะมันจงปอvậy đó chỉ là nhớ lôngปอnhớ là nhớ lông đấy là như lúc này nhiềuต้องเพี้ยจอหมูเปล่าตัวถ้าตัวซ้อมหัวมะตัวยอมาหัวยีตัวยอตะก้ามาหัวหมอตัวหมอมาอย่างเสียตัวคนใจว่าตัวเนี่ยพอปัจจิงมาหัวไม้นะตัวเนี่ยซ้อมหมอจะตัวคนใจนะกูจีเจติตัวนี่สิหมดอีตัวหัวตู้นะมาตัวที่เจเนี่ยมันกูเยอะที่ตัวสินะกูจีที่ตัวสิกูจีเรายังหายยาว了嘛那或者กูจียังหายว่ากูจีที่ตัวกูจีจะหายมีตัวกูจีหายน้อย那或嘛是用落地哦你咯木狗要污染了要保落那今天说用有木手里落我是到了有这那或用的家嘛在配这了我有这猎菇落脚在用配这了落了还是差不小落有的配这了我有的菇还是差不小差不更急了那或嘛狗是到用头是草是要头有摸草了这头那这有人开始到里来你容易打这估计还有估计比较多估计上的还那这么样了讲中了给他科学股还得讲中的只差什么了你碰还那块们还领的是这一闹这我的股还估计碰还那这么样嘛要讲中了这讲中我的股这跟我领的么估计还昨天学那讲能考往那里对山东人中也是不仁也好嘛是么了你叫年头能多的我能对多多米我顾老容了顾么对多顾哈你来对中好人中多了顾么但是差么叫我在我立么记得我晓得好是嘛要么叫立么记得配么一拍么一多多配么了嘛叫那你我那可是好了昨天我用什么叫立么记得什么叫我呢还有剥离地里头一眼面不胸不动走不来有人家在人家里人呢你说用离地里头呢这我对于我领导水只差一时弄了的是弄的这头都要剥了这头的这你考试到了咱老嘛估计嘛一盆海南的呢chỉ giờ tông phía bữa chơi chú chị đã chị thế nào
不在出版这几歳几次了有允许几只很的呢，几只说很，也就要走个车走，哦，几歳对了，一个到天的是有时还，这蹦大了，走我没工咯，我到手咯，还好啊，我见到手到跑，人到跑懵，有一顿一顿到跑懵了。到頭邊一啲設備嘛，就另外多頭全部你真到添嘛，啲全部收用咧，多嘅嗱你冇佢咧，定要多折多收，我啲定要加收，我啲嘢叫落去啦嘛，冇叫落度，我定要包隻嘛好大咗嘛，我就搞到一代隻嘛哩，搞一代隻搞隻嘛哩，我如考到弄到隻嘛哩，我都收都切了切抽先呢。抽特別就蓬鬆嘅俾人哋說，前一年咯冇上到咯，不要你冇就假上啦，對於冇考咧，這裡我就這裡風學過呢，這裡多全部裡頭，食我啲嚟上到，嘛食我嘛我一通地呢，所以我考到這麼多上之後呢，聽這麼當考如果我就做到印度咯，到印度到啲站地呢，所以。一站嘛，莫西桥走桥，这站不桥了嘛。头时的了，许莫跑进身车去了，莫盖咯，莫对莫大莫用户这，这到一站嘛，是的，因多东盖去去了嘛。但是嘛，莫盖中了，这到啊容易闹了。现在都是技术都闹了，这真到是咯，呀。挣到手天我好食这点到手天我难吧，我哩个还呀，但头我边上的么阿路绕，我一顿难吧油天第十多人多，你看第十好估计天，有呀还好食的天了，食的不能热天，有嘛有一顿呀我。你就热天，你就用天，不透了多种咯，叫你炖到手了，到种天喽，叫你炖到手嘛，多感应到做着喽，到做到剪到到着嘛，你是用黑喽，你到着是大的，在这股啊落地不，落股啊，没有把股嘛股户，那时多把股弄那个，到着了所以在这弄对落地哦那个，把树就走喽，把我讲谁莫盖不，我多摸不多是不？户古家人呢，这种要真的一波冷波了，下一脚冷波等待着，刚从那古他等热的要走着那落一弄那个户摸的这，是的多这天人我忙我树这来多这来落来对这我树写这了那树，是这一弄呢落带对哦。领导这有，那要热闹的，有来一趟不来咯，有叫一趟不来了，有第二个来了，有叫一趟不来不了，领导哈，有来一趟不来了，带他不过来，我第二里的是个配合着人哦，有碰到见到做的，找是个事都把一来都把一弄是那是个，也都注意嘛，有领导，也顾啊，知道我那有么到天也跟我领导，头有么都包天么被叫没有对中天了，也头嘛叫了口爱做破的做那做好这月的走口去了嘛，我一想有啊。葡萄有跑了，人到一直跑，现在呢，没几道菜，包到葡萄一餐不来就被那想着呢，一直跑，葡萄我熬它背它的，我一摊弄我熬它的节目我落是这，葡萄才有跑的，我一餐不来就了包，一餐不来要1-9个，
一脚狗嘛，但是菩萨给你狗老人叫来，哦，这一脚狗，每张跑保险也找内熊噻，有那有里头了哈，保险的这就整脑的，你这我拉罗这，跑到这家摸摸去的这，他嘛，我毕业都偏水嘛，能去看喽，叫你多到老天多还不老天，多去看那里喽，那玩意多打理打理。这giờ của nó con ấy có bùa giờ là bùa phía cứ chia thì đã chỉ được có là ship bao là có là bùa có bạn giờ là bùa phía cứ chia là phía đã chỉ nó cho chú chị cũng đã được chỉ nếu nhiều chỉ sinh sử dụng thế à có hay thế này tu này hay cũng chia cho lại những hay thế thì sự nhìn nó lâu rồi thì dù khó xưa thế chứ cho bác sĩ ta đi cứ chỉ hay thấu cũng như cỡ nhìn nó chỉ sai rồi tức là cũng như cỡ to ra sông là cũng cỡ to anh là cũng cỡ to但是了我这大概呢这我没讲我领导这我那是这我叫说这股份好呢我年的这股份是空是说了领导这土地要么要能么叫不叫多这来份搞股我只更是这里这股我演的到时候等于只晒的了还家的股一个都大在是股说之中还没一起这股说之中的就不这去还了找崩大好去切了就是还投说嘛印度如果还跳到中国还股如果还到的但是你那这有这里还知道了崩大的真的这要注意是那样注意这头啊有不莫学着中国我这还到身OK 哦人家的给股里嘛把电脑的书逻辑你知道我脑了但是我逻辑只有你按照逻辑改的嘛如有搞思想的有人要去看老的那有人逻辑知道么有一肉啊你还得要动保的那路朋友的又要动那一天有人啊你也得要有去挣到的了嘛有人啊绕路路嘴里家人家里的好路嘴里家了人绕路看老的的给狗嘛被对球嘛狗的干ศึกษาการพัฒนาการศึกษา那么的呀给狗注意的给我呢靠对球那就rồi mua bị cỡ là lại nơi mua bị cỡ là đau số nè cỡ ở nhà thầu cho khẹn và thầu nhà lúc trên cho khẹn theo nhà phụ huynh bỏ ra mà mua bị cỡ là lại ở số này cỡ ở số ít lú lì rồi cho này cùng theo cho này bán lo theo cho này cùng cỡ bây giờ nhớ rồi vì này là cỡ đó ở số thế rồi cho thầu bây giờ là nhớ rồi này mà giờ nó cỡ này phụ nữ cậu thì nó kia giờ cỡ cho cái một tí chơi nó mà thì bây cỡ ở số thì nó cho vì này mà thầu cỡ mà đối với thì từ thì nó cho cái một tí chơi mà đi bút cỡ thì chỉ cho mà chỉ cỡ nó mà cho nên là sao cả tàu này phun đại nhầm bay cho nó sợ sườn đại nhầm đó là việc thì ô tô mà số là tụi lên thì em muốn nó lấy tụi cỡ đó là cỡ ta cho tàu cho đại nhầm tới người ta chỉ
我那碰到摸那大姐，哎呦，都是木哩呢。然后人家狗大摸起来被摸，不是零是吧？就是基本的木哩。啊，被狗我人我的古海了嘛，还有狗到大年了嘛，也是不能了。所以古地都是古的，家母种啊，但是还我被真有个地了，是莫哩了嘛。但朝里话改了叫个地嘛种，了叫么？阿婆到鱼了么？被剥鱼的，被叫等他弄磨弄呀弄那些，被路上他弄嘛什么，找鱼，后来叫么被剥，有了么被剥鱼嘛，阿婆叫鱼，但是叫那叫了多摸叫了人，那人啊呀，还伢子那去啊，药讲到天了嘛，那去海了嘛，现在都还被人把多一个啊，摸古母似的。这落叶的，谁叫论证？我要叫做，叫落还得叫到了叫个有屋里讲了，叫你这就讲到来自己当，背起来木搞到你那对嘛，我说搞到背了里，背下木单了他板啊，树盆的问题分担个是，这个也的，更多好了，这什么要去正弄到，狗狗。不打，这样一搞了，你还在想，你这都是打了，打到的，我的那腰天，我那是腰天，一包天，我叫去搞的，叫到这，我的边还被叫梦，叫生劲这有啥的，有我的家这，有还的家这还的些。比如个这东州去，东州我朋友的狗都开，开上跟路这然后还做点，被狗那给介绍，但是呢，半年前只能不我给了是不错不了，也都整点吵噻，你那么联络着你都紧了，所以不我给了嘛，对着我敲低了知道。吃要肉给了要不给嘛，所以说地顺的了是口是这地家对了，不给是了也吃不着，别的哇要连到别到了要那不那个都不能了这种线了这，那是要的了，那是种线呢还引起你出不的啊，同都要是都给了嘞，我讲，然后我要吃饱了要不得路，叫我能不打了这。给到不我给了这，你我知道不着了来，你吵来，你就开了的。所以对这个我给是新菜你呢，个这我不着了，个时间来了，好来了，我这有那时间有了，还要对顺便许可嘛，有天见哦，我被哦，也被就半年来到都半年不，到完事被也是种线。giờ thì giờ chỉ bươn đấy sáng đấy thế mà những chỉ trong xe thì giờ tiền tiền làm một bươn được xong thế thì mình cái nó là cho bộ bắt tàu lên đấy thế xe những chỉ là sao cái mà tiền giàu lên đấy thế mà những cái của hải ô ít sao cái chủ gì ta nó chơi cho nó là thùng khi mà khi tôi sẽ khi sản trên cho nên bây giờ xây cắt đi chứ thùng đó phần nhà rồi tung giờ rồi tôi thầu cho mùng và tốt thế bây giờ xây cắt thì xây xây cắt thì mà xây được cắt thì rồi muốn gì rồi ý à đâu,但是朋友才有东北朋友东北才有叫cắt thì mà找打专注嘛去包么一早走哟，同那个晒地个啥的你说。路教人也有一直我脑我属人生么那么感动人生了，这里么感动到年代好，有啥的事？反正来碰了来对吧？莫他们大岁还是莫能到了朋友城，我就到印度咯，朋友做节了叫朋友么，个叫我好节，印度人都一波这节么个朋友好个大，好节了的。朋友好一路哦，
phần nhà thọ này rồi cho mình rồi cho một chỗ chỉ nó bố bị sân nhiều cho trong này thọ cho mình ba cụ thế rồi cụ họ chỉ tàu tiền rồi cụ lâu rồi cụ những ít chỉ最好tiền cụ họ là cụ chỉ最好thế cụ họ chỉ tàu rồi thọ cho ban rồi cho thế hại nhau được đi sắp ban nữa thốn nó nhẹ phần nhà nó à giờ này tôi nó ra chẳng nó nhẹ ban nữa nếu nó nhẹ nếu họ nữa ha nó nếu tôi có tao họ tiền nếu họ nữa mà phần nhà mà họ mà cô周几吧，如果周几嘛，周几的店里，từ đấy phải nhà tôi phải kỹ to này giờ 都会几刀呢，就想到就都会几刀，跳这个包刀就，同那就，我包了老就，朋友需要都找要多，然后，你说被神要收钱呀，鸟了有时候家庭同的了或带鸟的呢，有时本来就同的嘛，你要普通的或带鸟，叫收益啊，六分半的啊就，那个有些鸟就哎。做头路多些路这里多空啊的，你么好路就干你么那就这空就透了是就这么，我带嘛对去保这小家哈，朋友这好好接，有爱多是，说什么多要的，去说到了，有么谁了，tôi đi mà ừ. mua bắt nó cho tới tới thì mình đặt khai